Xin chào tất cả bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Vi Tích của chúng tôi. Và ở video ngày hôm nay, tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách tự động thay đổi độ rộng của cột. Ví dụ như sau. Khi chúng ta nhập dữ liệu cho ô, thì độ rộng của cột sẽ tự động thay đổi phù hợp với dữ liệu. Để làm được như vậy, chúng ta sẽ thực hiện như sau. Đầu tiên, chúng ta sẽ click chuột phải vào tên sheet. Chọn View Code. Sau đó chúng ta sẽ click vào dấu mũi tên, chọn Worksheet. Chúng ta sẽ nhập câu lệnh như sau. Cell Entry Column .AutoFit. Rất đơn giản như vậy. Sau đó chúng ta sẽ quay trở lại Excel. Và khi chúng ta nhập dữ liệu, như vậy độ rộng của cột sẽ tự động thay đổi theo dữ liệu. Và trong quá trình thực hiện, nếu các bạn có gì thắc mắc thì các bạn có thể để lại phần bình luận ở dưới video này để chúng tôi có thể giải đáp cho các bạn. Để có thể theo dõi được những video mới nhất và hay nhất của chúng tôi, các bạn hãy nhấn vào nút đăng ký hoặc subscribe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.